Giờ chờ xe kêu kêu cứu nha mọi người. Giờ kêu mấy cây kéo. Giờ rớt xuống hố rồi, không lên nữa rồi. Giờ thua rồi mọi người. Giờ chờ xe kéo thôi. Này đồi mà. Thua rồi. Trơn quá, mưa. Mà xuống đồi cũng mắc lầy. Ui, đợi xe thôi. Này 6 giờ hơn rồi. Từng đứt luôn à? Cái gì ạ? Lá bự.
Compress na, Compres na.